Quý vị thiện hữu kính mến, sáng ngày 12 tháng 12 năm 2024, đoàn bộ hành về miền đất Phật của Thầy Minh Tuệ đã chính thức được khởi hành. Con đường đi đến giác ngộ giải thoát đã được khai mở, nâng đỡ những bước chân của một người công dân, một bậc chân tu Việt Nam thuần khiết nhất. Đoàn bộ hành của Thầy Minh Tuệ xuất phát từ Việt Nam và sẽ chính thức đi qua các nước như Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh và điểm dừng chân của đoàn là tại Ấn Độ và Nepal. Thầy Minh Tuệ được sinh ra trong một gia đình gia giáo, nề nếp tại quê hương Kỳ Anh, Hà Tĩnh, nhưng thầy học tập và trưởng thành tại thôn 6, xã Ia Tô, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai. Vì thầy có duyên với Phật Pháp và đã xuất gia tu hành từ nhiều kiếp trước, cho nên kiếp này thầy Minh Tuệ vẫn tiếp tục phát nguyện tu hành và thầy đã chọn lối tu gian khổ nhất, đó chính là lối tu 13 hạnh đầu đà của Đức Phật Thích Ca sáng lập và trao truyền cho đại đệ tử Ma Ha Ca Diếp tôn giả. Đời sống tu hành giản dị, chỉ với 3 y 1 bát, ngủ tại nhà hoang nghĩa địa, y áo tự may bằng vải vụn mà người đời vứt bỏ. Hàng ngày thầy chỉ khất thực một bữa cơm chay vừa đủ vào mỗi buổi sáng sớm. Thầy không dùng điện thoại và không nhận tiền, tài vật của bất kỳ ai. Kênh YouTube Tôn giáo Phật giáo mời quý vị thiện hữu cùng theo dõi chuyến bộ hành sang Ấn Độ của Thầy Minh Tuệ trên quốc gia Lào, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Khởi hành về miền đất Phật Ấn Độ của Thầy Minh Tuệ được diễn ra rất thuận lợi. Kính thưa quý vị thiện hữu, Âu cũng là cơ duyên mà chư Phật đã sắp đặt cho Thầy Minh Tuệ đi đến Ấn Độ và đưa lại cho thầy những người hộ pháp rất có năng lực và uy tín, trong đó có tiến sĩ Đoàn Văn Báu. Khi vừa xem được bức tâm thư của Thầy Minh Tuệ muốn được đi bộ hành sang Ấn Độ, tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã tìm đến Gia Lai gặp thầy và xin tự nguyện hỗ trợ Thầy Minh Tuệ làm giấy tờ thủ tục pháp lý xuất nhập cảnh, lên kế hoạch đường đi nước bước, khảo sát trước lộ trình tại các nước mà đoàn bộ hành của Thầy Minh Tuệ đi qua, để bảo đảm an ninh trật tự, cũng như các điểm khất thực và ngủ nghỉ an toàn cho các thầy. Tiến sĩ Đoàn Văn Báu là một sĩ quan an ninh mang cấp bậc thượng tá, một trưởng khoa giảng viên đại học, hiện đã nghỉ hưu do đủ 25 năm công tác trong ngành. Vì quá khâm phục đạo hạnh tu hành của Thầy Minh Tuệ, nên tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã thu xếp công việc gia đình, tạm nghỉ sinh hoạt đảng một thời gian và tạm gác lại việc kinh doanh ở công ty riêng của mình, để tình nguyện hỗ trợ Thầy Minh Tuệ cùng đi bộ hành sang Ấn Độ. Cùng góp sức cho chuyến bộ hành về miền đất Phật của Thầy Minh Tuệ, chúng ta không thể không nhắc đến sự đóng góp công đức của anh Lê Khả Giáp. Anh Giáp là một người con của quê hương Nam Sách, Hải Dương. Anh Lê Khả Giáp là một người đã có kinh nghiệm hơn 7 năm đi bộ hành qua 13 nước trên thế giới, trong đó có các nước Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh, Ấn Độ, Nepal. Anh ấy đều đã từng đi bộ hành qua. Anh Giáp rất thông thuộc đường đi và phong tục văn hóa của người bản địa tại các nước đó. Tuy rằng vợ chồng anh Lê Khả Giáp mới vừa sinh con nhỏ đầu lòng, nên anh Giáp đã nhờ hai bên bố mẹ ở nhà chăm sóc vợ con giúp mình, để anh được thực hiện tâm nguyện cao cả thiêng liêng nhất, đó chính là hỗ trợ đưa Thầy Minh Tuệ, một bậc chân tu kiệt xuất của Việt Nam. Thầy Minh Tuệ đã phát đại nguyện là thầy sẽ đi bộ hành từ Việt Nam sang nơi đất Phật Ấn Độ để tập học và tu hành. Sau khi tiến sĩ Đoàn Văn Báu đi khảo sát lộ trình tại các nước Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và gặp gỡ bà con Việt kiều, những tình nguyện viên hỗ trợ cho đoàn bộ hành khi đi qua các nước nói trên, vừa quay trở về, tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã tới gặp cha mẹ của Thầy Minh Tuệ để báo tin vui về chuyến bộ hành sang Ấn Độ có thể khởi hành bất cứ khi nào. Cụ Lê Xuân đại diện cho gia đình Thầy Minh Tuệ nói lời cảm ơn và ủy quyền cho tiến sĩ Đoàn Văn Báu toàn quyền quyết định tất cả mọi công việc trong suốt quá trình bộ hành sang Ấn Độ của Thầy Minh Tuệ. Nói chuyện với cụ Lê Xuân và cụ Nguyễn Thị Mai xong, tiến sĩ Đoàn Văn Báu tức tốc sang công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ để gặp Thầy Minh Tuệ. Tiến sĩ Đoàn Văn Báu chắp tay cung kính, bạch thầy, con cũng đã lo xong mọi thủ tục giấy tờ pháp lý, visa, hộ chiếu, con cũng đã khảo sát xong mọi cung đường và gặp gỡ cơ quan chức năng của các nước sở tại. Mọi công việc đều đã diễn ra rất thuận lợi và mọi thủ tục cũng đều xong hết rồi. Con cũng muốn xin ý kiến thầy. Ngày mai là ngày 12 tháng 12 năm 2024, sau khi thầy thọ thực buổi sáng xong, tầm 9 giờ là thầy trò mình có thể lên đường được rồi ạ. Sau khi nghe anh Báu nói xong thì Thầy Minh Tuệ nói lời cảm ơn và giao hẹn với anh Báu. Con cảm ơn anh Báu đã lo mọi thủ tục giấy tờ hộ chiếu, visa giúp con xong rồi, thì ngày mai cứ đến giờ là đi thôi. Nhưng con nói với anh Báu và mọi người thế này, cái chuyến đi bộ hành này là tự con đi, chứ không phải anh Báu đem con đi hay cái gì hết. Tự con tự nguyện đi bộ hành sang Ấn Độ. Bây giờ tình hình mà con đi bộ từ đây thì mọi người đi đến đông, tụ tập gây mất an ninh trật tự khó khăn phức tạp, nên con sẽ đi ô tô đến gần cửa khẩu Bờ Y rồi đi.
Đây là anh Báu tự nguyện giúp con và tự nguyện theo đi, chứ con không phải kêu gọi anh Báu, cũng không có rủ rê ai cả. Nếu anh Báu thấy có đủ sức khỏe, có đủ điều kiện thì anh tự nguyện đi, chứ con cũng không có lương để trả. Ai làm gì thì tự mình chịu. Nếu có chuyện gì xảy ra trên đường thì anh Báu cũng vui vẻ, chứ con không muốn mình sẽ làm liên lụy tới ai. Biết được như thế thì con nhờ anh Báu làm thủ tục hộ chiếu xuất cảnh qua cửa khẩu rồi chỉ đường cho con tự đi cũng được. Nếu anh Báu muốn đi theo thì tự anh Báu đi, nếu anh Báu không muốn đi theo thì anh Báu về. Cái đó là quyền của anh Báu. Anh Báu giúp đỡ như thế con rất là cảm kích. Nếu không có anh Báu giúp đỡ thì sẽ có người khác giúp đỡ con. Điều đó con rất là hoan hỉ. Nếu đã có anh Báu giúp đỡ rồi thì con không nhờ bất kỳ ai nữa, vì đông người quá cũng không thể đi được. Mọi việc con thấy rất là vui vẻ. Mọi thủ tục giấy tờ anh Báu đã lo xong rồi, thì 9 giờ sáng mai con đi. A Di Đà Phật. Vì tránh lặp lại hiệu ứng đám đông xảy ra, khi mọi người yêu mến thầy Minh Tuệ kéo về Gia Lai để gặp mặt, chào tạm biệt thầy trước khi thầy đi bộ hành sang Ấn Độ, cho nên tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã quyết định dùng phương án chung sách, tức là dùng ô tô để đưa thầy Minh Tuệ và sư Minh Trí ra gần biên giới Việt, Lào, hướng đi cửa khẩu Bờ Y. Còn các sư Minh Tạng, sư Minh Dược, sư Trân Trí và sư An Lạc, 4 sư nhỏ đi bộ hành theo sau và hẹn gặp nhau ở cửa khẩu Bờ Y. Khi ra tới biên giới Việt, Lào, thầy Minh Tuệ chào mọi người ở lại rồi nói: gia đình bố mẹ, tất cả anh chị em ruột thịt đều là cha mẹ cả, đều là anh em bà con cả, ai ai cũng đều được hạnh phúc vui vẻ. Cha mẹ cũng thế mà các người khác cũng thế, mong cho tất cả mọi người đều được hạnh phúc, đều được an lạc. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Sau đó thầy Minh Tuệ nở một nụ cười hoan hỉ rồi bước đi những bước chân an lạc trong chánh niệm. Thầy bước đi thong dong tự tại và được mọi người cung kính chào đón hai bên đường. Khi cả đoàn tới cửa khẩu Bờ Y thì đúng hôm cửa khẩu bị mất điện, nên cả đoàn bộ hành đã phải chờ đợi đến lúc có điện thì thủ tục xuất cảnh mới được thông quan. Tất cả nhân viên tại cửa khẩu Bờ Y, Lào đều cung kính chào đón đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ. Trong lúc đoàn chờ đợi làm thủ tục, các anh nhân viên đã mang ghế ra mời các thầy ngồi nghỉ ngơi. Đó chỉ là một hành động nhỏ, nhưng cũng đủ để cho chúng ta hiểu về người dân Lào. Họ quý trọng một bậc chân tu và quý kính thầy Minh Tuệ như thế nào. Vì phải chờ điện ở cửa khẩu Bờ Y khá lâu, nên ngay ngày đầu tiên trên đất nước Lào, đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ đã phải đi bộ cả buổi tối để tìm nơi nghỉ ngơi. Mãi đến 20 giờ tối ngày 12, đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ mới được một nhóm người Việt đang làm việc tại Lào mời đoàn về nhà an trú nghỉ ngơi. Sáng ngày 13 tháng 12, một nữ sĩ quan là một Phật tử người Lào, khi biết đoàn của thầy Minh Tuệ đã rời khỏi nơi trú xứ, nên chị đã lái xe đuổi theo đoàn để được đỉnh lễ và dâng cúng cơm chay cho thầy. Chị quỳ gối trang nghiêm dâng cúng vật thực chay tịnh và nước lọc cho các thầy, với một tấm lòng rất cung kính và xúc động khi gặp được thầy Minh Tuệ. Quý vị thiện hữu kính mến, sáng ngày 12 tháng 12 năm 2024, đoàn bộ hành về miền đất Phật của thầy Minh Tuệ đã chính thức được khởi hành. Con đường đi đến giác ngộ giải thoát đã được khai mở, nâng đỡ những bước chân của một người công dân, một bậc chân tu Việt Nam thuần khiết nhất. Đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ xuất phát từ Việt Nam và sẽ chính thức đi qua các nước như Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh, và điểm dừng chân của đoàn là tại Ấn Độ và Nepal. Thầy Minh Tuệ được sinh ra trong một gia đình gia giáo, nề nếp tại quê hương Kỳ Anh, Hà Tĩnh, nhưng thầy học tập và trưởng thành tại thôn 6, xã Ia Tô, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai. Vì thầy có duyên với Phật Pháp và đã xuất gia tu hành từ nhiều kiếp trước, cho nên kiếp này thầy Minh Tuệ vẫn tiếp tục phát nguyện tu hành, và thầy đã chọn lối tu gian khổ nhất, đó chính là lối tu 13 hạnh đầu đà của Đức Phật Thích Ca sáng lập và trao truyền cho đại đệ tử Ma Ha Ca Diếp Tôn giả. Đời sống tu hành giản dị, chỉ với 3 y 1 bát, ngủ tại nhà hoang nghĩa địa, y áo tự may bằng vải vụn mà người đời vứt bỏ. Hàng ngày thầy chỉ khất thực một bữa cơm chay vừa đủ vào mỗi buổi sáng sớm. Thầy không dùng điện thoại và không nhận tiền, tài vật của bất kỳ ai. Kênh YouTube Tôn giáo Phật giáo mời quý vị thiện hữu cùng theo dõi chuyến bộ hành sang Ấn Độ của thầy Minh Tuệ trên quốc gia Lào thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Khởi hành về miền đất Phật Ấn Độ của thầy Minh Tuệ được diễn ra rất thuận lợi. Kính thưa quý vị thiện hữu, Âu cũng là cơ duyên mà chư Phật đã sắp đặt cho thầy Minh Tuệ đi đến Ấn Độ và đưa lại cho thầy những người hộ pháp rất có năng lực và uy tín, trong đó có tiến sĩ Đoàn Văn Báu. Khi vừa xem được bức tâm thư của thầy Minh Tuệ muốn được đi bộ hành sang Ấn Độ, tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã tìm đến Gia Lai gặp thầy và xin tự nguyện hỗ trợ thầy Minh Tuệ làm giấy tờ thủ tục pháp lý xuất nhập cảnh.
lên kế hoạch đường đi nước bước, khảo sát trước lộ trình tại các nước mà đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ đi qua để bảo đảm an ninh trật tự, cũng như các điểm khất thực và ngủ nghỉ an toàn cho các thầy. Tiến sĩ Đoàn Văn Báu là một sĩ quan an ninh mang cấp bậc thượng tá, một trưởng khoa giảng viên đại học, hiện đã nghỉ hưu do đủ 25 năm công tác trong ngành. Vì quá khâm phục đạo hạnh tu hành của thầy Minh Tuệ, nên tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã thu xếp công việc gia đình, tạm nghỉ sinh hoạt đảng một thời gian và tạm gác lại việc kinh doanh ở công ty riêng của mình, để tình nguyện hỗ trợ thầy Minh Tuệ cùng đi bộ hành sang Ấn Độ. Cùng góp sức cho chuyến bộ hành về miền đất Phật của thầy Minh Tuệ, chúng ta không thể không nhắc đến sự đóng góp công đức của anh Lê Khả Giáp. Anh Giáp là một người con của quê hương Nam Sách, Hải Dương. Anh Lê Khả Giáp là một người đã có kinh nghiệm hơn 7 năm đi bộ hành qua 13 nước trên thế giới, trong đó có các nước Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh, Ấn Độ, Nepal. Anh ấy đều đã từng đi bộ hành qua. Anh Giáp rất thông thuộc đường đi và phong tục văn hóa của người bản địa tại các nước đó. Tuy rằng vợ chồng anh Lê Khả Giáp mới vừa sinh con nhỏ đầu lòng, nên anh Giáp đã nhờ hai bên bố mẹ ở nhà chăm sóc vợ con giúp mình, để anh được thực hiện tâm nguyện cao cả thiêng liêng nhất, đó chính là hỗ trợ đưa thầy Minh Tuệ, một bậc chân tu kiệt xuất của Việt Nam. Thầy Minh Tuệ đã phát đại nguyện là thầy sẽ đi bộ hành từ Việt Nam sang nơi đất Phật Ấn Độ để tập học và tu hành. Sau khi tiến sĩ Đoàn Văn Báu đi khảo sát lộ trình tại các nước Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và gặp gỡ bà con Việt kiều, những tình nguyện viên hỗ trợ cho đoàn bộ hành khi đi qua các nước nói trên, vừa quay trở về, tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã tới gặp cha mẹ của thầy Minh Tuệ để báo tin vui về chuyến bộ hành sang Ấn Độ có thể khởi hành bất cứ khi nào. Cụ Lê Xuân đại diện cho gia đình thầy Minh Tuệ nói lời cảm ơn và ủy quyền cho tiến sĩ Đoàn Văn Báu toàn quyền quyết định tất cả mọi công việc trong suốt quá trình bộ hành sang Ấn Độ của thầy Minh Tuệ. Nói chuyện với cụ Lê Xuân và cụ Nguyễn Thị Mai xong, tiến sĩ Đoàn Văn Báu tức tốc sang công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ để gặp thầy Minh Tuệ. Tiến sĩ Đoàn Văn Báu chắp tay cung kính: "Bạch thầy, con cũng đã lo xong mọi thủ tục giấy tờ pháp lý, visa, hộ chiếu, con cũng đã khảo sát xong mọi cung đường và gặp gỡ cơ quan chức năng của các nước sở tại. Mọi công việc đều đã diễn ra rất thuận lợi và mọi thủ tục cũng đều xong hết rồi. Con cũng muốn xin ý kiến thầy. Ngày mai là ngày 12 tháng 12 năm 2024, sau khi thầy thọ thực buổi sáng xong, tầm 9 giờ là thầy trò mình có thể lên đường được rồi ạ." Sau khi nghe anh Báu nói xong thì thầy Minh Tuệ nói lời cảm ơn và giao hẹn với anh Báu: "Con cảm ơn anh Báu đã lo mọi thủ tục giấy tờ hộ chiếu, visa giúp con xong rồi, thì ngày mai cứ đến giờ là đi thôi. Nhưng con nói với anh Báu và mọi người thế này, cái chuyến đi bộ hành này là tự con đi, chứ không phải anh Báu đem con đi hay cái gì hết. Tự con tự nguyện đi bộ hành sang Ấn Độ. Bây giờ tình hình mà con đi bộ từ đây thì mọi người đi đến đông, tụ tập gây mất an ninh trật tự khó khăn phức tạp, nên con sẽ đi ô tô đến gần cửa khẩu Bờ Y rồi đi. Đây là anh Báu tự nguyện giúp con và tự nguyện theo đi, chứ con không phải kêu gọi anh Báu, cũng không có rủ rê ai cả. Nếu anh Báu thấy có đủ sức khỏe, có đủ điều kiện thì anh tự nguyện đi, chứ con cũng không có lương để trả. Ai làm gì thì tự mình chịu. Nếu có chuyện gì xảy ra trên đường thì anh Báu cũng vui vẻ, chứ con không muốn mình sẽ làm liên lụy tới ai. Biết được như thế thì con nhờ anh Báu làm thủ tục hộ chiếu xuất cảnh qua cửa khẩu rồi chỉ đường cho con tự đi cũng được. Nếu anh Báu muốn đi theo thì tự anh Báu đi, nếu anh Báu không muốn đi theo thì anh Báu về. Cái đó là quyền của anh Báu. Anh Báu giúp đỡ như thế con rất là cảm kích. Nếu không có anh Báu giúp đỡ thì sẽ có người khác giúp đỡ con. Điều đó con rất là hoan hỉ. Nếu đã có anh Báu giúp đỡ rồi thì con không nhờ bất kỳ ai nữa, vì đông người quá cũng không thể đi được. Mọi việc con thấy rất là vui vẻ. Mọi thủ tục giấy tờ anh Báu đã lo xong rồi, thì 9 giờ sáng mai con đi. A Di Đà Phật." Vì tránh lặp lại hiệu ứng đám đông xảy ra khi mọi người yêu mến thầy Minh Tuệ kéo về Gia Lai để gặp mặt, chào tạm biệt thầy trước khi thầy đi bộ hành sang Ấn Độ, cho nên tiến sĩ Đoàn Văn Báu đã quyết định dùng phương án chung sách, tức là dùng ô tô để đưa thầy Minh Tuệ và sư Minh Trí ra gần biên giới Việt, Lào, hướng đi cửa khẩu Bờ Y. Còn các sư Minh Tạng, sư Minh Dược, sư Trân Trí và sư An Lạc, 4 sư nhỏ đi bộ hành theo sau và hẹn gặp nhau ở cửa khẩu Bờ Y. Khi ra tới biên giới Việt, Lào, thầy Minh Tuệ chào mọi người ở lại rồi nói: "Gia đình bố mẹ, tất cả anh chị em ruột thịt đều là cha mẹ cả, đều là anh em bà con cả, ai ai cũng đều được hạnh phúc vui vẻ. Cha mẹ cũng thế mà các người khác cũng thế. Mong cho tất cả mọi người đều được hạnh phúc, đều được an lạc. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật." Sau đó thầy Minh Tuệ nở một nụ cười hoan hỉ rồi bước đi những bước chân an lạc trong chánh niệm. Thầy bước đi thong dong tự tại và được mọi người cung kính chào đón hai bên đường.
Khi cả đoàn tới cửa khẩu Bờ Y thì đúng hôm cửa khẩu bị mất điện, nên cả đoàn bộ hành đã phải chờ đợi đến lúc có điện thì thủ tục xuất cảnh mới được thông quan. Tất cả nhân viên tại cửa khẩu Bờ Y, Lào đều cung kính chào đón đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ. Trong lúc đoàn chờ đợi làm thủ tục, các anh nhân viên đã mang ghế ra mời các thầy ngồi nghỉ ngơi. Đó chỉ là một hành động nhỏ, nhưng cũng đủ để cho chúng ta hiểu về người dân Lào. Họ quý trọng một bậc chân tu và quý kính thầy Minh Tuệ như thế nào. Vì phải chờ điện ở cửa khẩu Bờ Y khá lâu, nên ngay ngày đầu tiên trên đất nước Lào, đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ đã phải đi bộ cả buổi tối để tìm nơi nghỉ ngơi. Mãi đến 20 giờ tối ngày 12, đoàn bộ hành của thầy Minh Tuệ mới được một nhóm người Việt đang làm việc tại Lào mời đoàn về nhà an trú nghỉ ngơi. Sáng ngày 13 tháng 12, một nữ sĩ quan là một Phật tử người Lào, khi biết đoàn của thầy Minh Tuệ đã rời khỏi nơi trú xứ, nên chị đã lái xe đuổi theo đoàn để được đỉnh lễ và dâng cúng cơm chay cho thầy. Chị quỳ gối trang nghiêm dâng cúng vật thực chay tịnh và nước lọc cho các thầy, với một tấm lòng rất cung kính và xúc động khi gặp được thầy Minh Tuệ. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Phật giáo đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.